Tình yêu đồng giới từ lâu đã trở thành một chủ đề có sức hút không hề thua kém tình yêu nam nữ bình thường. Thậm chí, không ít top truyện tranh Nam Mỹ hay đã làm mưa làm gió trên thế giới truyện tranh của giới trẻ. Đây cũng là đối thủ đáng gờm của những bộ truyện tranh ngôn tình đang rất hot hiện nay. Liệu điều gì ở những bộ truyện này khiến nó có sức hút hấp dẫn đến như vậy? Truyện tranh Nam Mỹ được đánh giá là có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc. Đến đầu thế kỷ 21, những câu chuyện yêu đương lạ lẫm này du nhập vào Việt Nam và trở thành một món ăn có hương vị rất độc đáo với các bạn trẻ, đặc biệt là các hữu nam và hữu nữ. Những tiểu thuyết Nam Mỹ không chỉ xoay quanh vấn đề về tình yêu bị xã hội ngăn cấm do sự cản trở về mặt giới tính, mà còn đề cập đến vấn đề tình dục. Đây vốn là điều tế nhị ở văn hóa Việt, vì thế nó có khả năng kích thích sự tò mò cùng trí tưởng tượng của các cô, các chàng trong phong độ tuổi thanh xuân đầy nhiệt huyết. Có không ít top truyện tranh Nam Mỹ đang làm khuynh đảo thế giới truyện ở trên internet, trên các diễn đàn hay mạng xã hội trong nước. Nó nhận được sự chào đón rất nồng nhiệt của giới trẻ, không hề thua kém các tiểu thuyết ngôn tình. Có thể thấy sức hấp dẫn của những bộ truyện tranh Nam Mỹ không chỉ ở những cảm xúc lạ lẫm, mới mẻ, mà còn là hình ảnh sống động cùng các nhân vật được khắc họa với vẻ điển trai đến mê người. Điều này khiến cả trái tim của những cô nàng và chàng trai mới lớn đều phải rung rinh khi đọc từng chi tiết trong truyện. Để chứng minh khả năng làm mưa làm gió của thể loại truyện tranh Nam Mỹ trong lòng giới trẻ, Khánh sẽ điểm danh top 13 truyện tranh Nam Mỹ hay nhất hiện nay ngay dưới đây. Chắc chắn bạn sẽ tìm được cho mình một bộ truyện để cài và cùng trải nghiệm những cung bậc cảm xúc thú vị, mới mẻ mà thể loại truyện này mang đến cho mình. Và tớ là Hữu Khánh, chào mừng các bạn đến với Cách Tim. Em sẽ chờ anh ở năm 1999, tác giả Ji Jun. Bộ truyện nói về hai cậu bé mồ côi có tên là Minh Khởi và Thời Nhất. Các tình tiết bắt đầu từ năm 1999. Khi đó, Minh Khởi là một cậu nhỏ tốt bụng và rất thích vẽ tranh. Trong khi đó, Thời Nhất lại là đứa trẻ mạnh mẽ, cá tính và luôn là người bảo vệ Minh Khởi khi bị bạn bè bắt nạt. Cả hai cùng nhau vượt qua những khó khăn, thiếu thốn của thời thơ ấu trong trại trẻ mồ côi. Khi dần lớn lên, cả hai đã dành cho nhau những tình cảm đặc biệt. Đó không còn là tình bạn, tình thân như trước, mà là tình yêu, nguyện sống chết cùng nhau. Here You Are, tác giả Ji Jun, nằm trong top truyện tranh Nam Mỹ hay hiện nay, chính là bộ truyện Here You Are cũng của tác giả Ji Jun. Bộ truyện tranh Nam Mỹ này xoay quanh câu chuyện tình cảm giữa chàng sinh viên năm 2 Ngô Dương và một chàng trai khó gần Lê Hoáng. Sau nhiều biến cố va chạm, cả hai đã dần hiểu nhau và cùng phát hiện ra mình đã dành cho đối phương một thứ tình cảm rất đặc biệt. Thiên thần không có tiết tháo, tác giả Phỉ Tư Na. Cậu sinh viên nghèo và thường gặp nhiều xui xẻo là Triệu Thị Phi, vốn là thiên thần Lucifer sa ngã thành ác quỷ, chuyển thế xuống trần gian. Người yêu của Lucifer là thiên thần Michael cũng chuyển thế xuống theo để tìm người yêu, nhưng lại không thể tìm lại được ký ức của mình về người vợ cũ. Cách duy nhất để lấy lại ký ức là chỉ có thể cùng ấy. Để thực hiện được lý tưởng cao đẹp đưa nàng về dinh, bộ truyện tranh Nam Mỹ của tác giả Phỉ Tư Na này được đánh giá là chứa nhiều tình tiết thú vị, hấp dẫn, khiến giới trẻ bị cuốn hút trong từng chi tiết khi trải nghiệm. Cuối cùng ở lại với Anti-Fan, tác giả Hoảng Hoa Tưởng, nằm trong top truyện tranh Nam Mỹ hay hiện nay. Bộ truyện Cuối cùng ở lại với Anti-Fan mang đến cho người đọc nhiều điều rất thú vị khi đọc. Câu chuyện kể về Luna, là một dancer chính của nhóm nhạc thần tượng Luca. Thế nhưng đến một ngày, Luna bị buộc phải rời khỏi nhóm do dính vào scandal đồng tính luyến ái. Nửa năm sau, Luna xuất hiện với một thân phận mới là chàng sinh viên đại học Hàn Quân Nhiên. Chàng trai bị một bạn cùng phòng ghét cay ghét đắng và trở thành một anti-fan khó chịu nhất. Ở đây, Hàn Quân Nhiên sẽ phải trải qua nhiều cảnh éo le, dở khóc dở cười với anti-fan này. Bạn cùng lớp, tác giả Tử Phụ A. Phương Đường may mắn gặp lại A Thụ, người mà mình đã thầm thương chậm nhớ từ lâu. Cuộc sống của đôi bạn thân với những cảm xúc hỉ nộ ái ố từ học đường cùng những giây phút buồn vui sâu lắng ngày càng gắn kết tình cảm của họ lại gần với nhau hơn. Tình yêu Nam Mỹ trong bộ truyện tranh này vừa có những cảm xúc cháy bỏng nhưng vẫn giữ được nét hồn nhiên của tình yêu học đường. Đây là nét vẽ mới mà tác giả mang đến cho người đọc và tạo nên những cảm xúc độc đáo khi đọc bộ truyện tranh Nam Mỹ này. Trang Nhất toàn là hắn, tác giả U Linh. Điểm thú vị khiến bộ truyện tranh Trang Nhất toàn là hắn nằm trong top truyện tranh Nam Mỹ hay hiện nay chính là những tình huống hài hước và rất gần gũi với giới trẻ. Câu chuyện xoay quanh mối quan hệ của ba ca sĩ trong nhóm thần tượng Fly gồm Doãn Thâm, Lưu Liên và Phạm Doãn Nặc. Mặc dù bộ truyện tranh này không thể hiện rõ cặp đôi nào là chính thức, nhưng với những màn tình cảm mùi mẫn giữa các nhân vật trong truyện cũng đủ khiến các trái tim hữu nam hữu nữ phải tan chảy theo những tình tiết của câu chuyện. Hồ Sơ Mập, tác giả Reiko. Đây là một bộ truyện tranh Nam Mỹ được viết theo thể loại cơ giáp. Nội dung của câu chuyện được lấy bối cảnh tương lai khi con người có thể xâm nhập vào não bộ của người chết bằng cách sử dụng máy MRI. Từ đó, nó có thể tái hiện lại ký ức của người chết trong vòng 5 năm. Điều này giúp phục vụ cho công việc điều tra của các vụ án. Trong bộ truyện tranh Nam Mỹ này, hai nhân vật chính là Maki và Iko Aoki. Trong khi Maki là trưởng phòng số 9, là một điều tra viên xuất sắc với tính cách lạnh lùng, luôn nghiêm túc trong mọi việc, thì Iko Aoki chỉ mới 24 tuổi với khả năng lái máy bay siêu đẳng nhưng rất bốc đồng khi làm việc. Thông qua quá trình điều tra các vụ án, tình cảm giữa Maki và Iko Aoki ngày càng phát triển bởi những pha tỏ tình khiến các fan của bộ truyện này thao thức không yên. Truyền thuyết băng quỷ, tác giả Yuzura Shiho. Truyền thuyết băng quỷ lọt top truyện tranh Nam Mỹ hay nhất hiện nay nhờ cấp truyện Công Sủng Thụ vô cùng hấp dẫn. Bộ truyện kể về Isuka, một chàng thanh niên bị bệnh tim nặng và không có cơ hội cứu chữa, muốn tìm đến động của băng quỷ để cầu được chết sau khi người thân duy nhất của anh chàng qua đời. Con quỷ trong động cũng đang mong chờ được trả tự do nhờ một giọt nước mắt thuần khiết nhất thế gian.
Tuy nhiên, sau cuộc gặp gỡ ngắn ngủi của Izuka và băng quỷ thì chàng trai lên cơn đau tim và chết, khiến con quỷ vô tình rơi giọt nước mắt đầu tiên của nó. Điều này đã khiến chàng trai may mắn được cứu sống. Nó cũng giúp băng quỷ giải được phong ấn giam cầm hắn bấy lâu nay. Cả hai từ đó sống bên nhau trọn đời, bất chấp cả thế giới chống lại họ và phải trải qua muôn vàn khó khăn. Tiệm đồ cổ Á Xá, tác giả Huyền Sắc, Hiếu Mặc. Truyện tranh đam mỹ này kể về mối quan hệ giữa chủ tiệm đồ cổ Á Xá thần bí với anh chàng bác sĩ. Bộ truyện này có nhiều phần, với mỗi phần giải thích rõ lai lịch của từng món đồ cổ trong tiệm Á Xá. Một trong những món đồ cổ đó chính là chủ tiệm. Gã là một món đồ cổ đã tồn tại hơn 2.000 năm, với mục đích tìm lại người yêu cũ đã chết của gã. Người đó chính là anh chàng bác sĩ thường ghé tiệm. Tuy nhiên, đến gã cũng không thể nhận ra, bởi khi đầu thai chuyển thế thì cả hai sẽ là hai cá thể khác biệt, với những tình tiết hấp dẫn, những cung bậc cảm xúc đan xen trong cuộc đấu tranh nội tâm của gã chủ tiệm. Khi chỉ có thể chọn một trong hai người thì gã sẽ lựa chọn như thế nào? Ma đạo tổ sư, tác giả Mặt Hương Đồng Khứu. Bộ truyện tranh đam mỹ này đã làm khuynh đảo thế giới truyện tranh trong thời gian vừa qua, với yếu tố chính tà kết hợp với mối tình đam mỹ vừa yêu vừa hận giữa Ngụy Vô Tiền và Lam Vong Cơ. 16 năm trước, Ngụy Vô Tiền bị sa chân vào ma đạo và bị trục xuất khỏi sư môn, và cuối cùng là bị rơi xuống vách núi trước sự truy sát của sư đệ thân thiết cùng người của tứ đại sư môn. 16 năm sau, Ngụy Vô Tiền trở lại nhân gian nhờ có người hiến xá. Lúc này, Lam Vong Cơ nhận ra và đưa hắn về nhà. Cả hai cùng nhau truy tìm các mảnh hồi ức đứt đoạn và những bí mật đằng sau vết cắt ở cánh tay trái. Trong quá trình hoạn nạn có nhau, cả hai đã dần thấu hiểu tâm lý của đối phương và có những màn ngọt ngào khiến người đọc phải đứng ngồi không yên. Từ hôm nay tôi là Omega được liệt kê vào danh sách top truyện tranh đam mỹ hay hiện nay. Bộ truyện Từ hôm nay tôi là Omega đã thu hút hàng triệu lượt view của giới trẻ Nhật Bản và các nước khác với cốt truyện độc đáo, dễ đi vào lòng người. Bộ truyện tranh đam mỹ là chủ đề về chàng trai Kanadi Shiba, sinh viên năm nhất luôn đem lòng yêu thương người bạn thời thơ ấu của mình là Muni Shika. Rào cản về giới tính đã khiến hai nhân vật chính trong truyện trải qua những đấu tranh và dằn vặt về mặt tâm lý. Thậm chí, đôi lúc Kanadi Shiba tự mình buông xuôi vì cho rằng cả hai sẽ không thể nào đến được với nhau vì sự khác biệt này. Thế nhưng, vào một ngày khi Kanadi Shiba bị ốm và Muna Chika đã đến và chăm lo cho cậu, lúc này cả hai mới nhận ra tình cảm thực sự của đối phương và liệu họ có dám đối mặt với dư luận xã hội để đến với nhau hay không. Kafuka Kafukuron, tác giả Haruchi. Với hơi hướng nội dung về công dụng thụ nên bộ truyện tranh đam mỹ Kafuka Kafukuron không khó để lấy lòng các độc giả là giới trẻ, nhất là các hữu nam và hữu nữ. Câu chuyện kể về sự thay đổi trong cuộc đời của chàng trai Kamizu Yuki sau một lần đi uống rượu vì buồn bã bởi vì phải gánh món nợ 5 triệu yên vì thói ham mê cờ bạc của cha mình. Sau khi tỉnh cơn say, Kamizu Yuki phát hiện mình đang nằm trên một chiếc giường rải đầy tiền 10.000 yên. Điều khiến chàng ta sốc hơn chính là bên cạnh còn có một người đàn ông đang trong tình trạng bán thỏa thân. Đó là Nao. Khi tỉnh dậy, Nao hứa sẽ đưa tiền cho Kamizu Yuki, nhưng vì quá bất ngờ và sợ hãi nên chàng ta vội vàng bỏ chạy. Như sa vào lưới tình không thể dứt được, Nao tiếp tục gặp Kamizu Yuki với đề nghị đưa tiền cho chàng ta, và hắn chỉ muốn làm chuyện đó với Kamizu Yuki. Một truyện tranh với nhiều tình tiết mùi mẫn, làm mù mắt các hữu nam hữu nữ, xen lẫn với đó là những cung bậc tình cảm buồn vui lẫn lộn, khiến cả hai nhân vật phải đấu tranh dằn vặt để có thể cùng nhau vượt qua những khó khăn và nắm tay nhau đi đến cuối cùng. Hinekura Sakura in Koigasaku, tác giả Nobana Saori. Nếu muốn tìm đọc một truyện tranh đam mỹ hấp dẫn thì bạn không thể bỏ qua cái tên Hinekura Sakura in Koigasaku. Truyện nói về câu chuyện tình cảm giữa Sakura Somi, người luôn được khen là có vẻ ngoài đáng yêu, với Tsukasa Yukihira, là anh chàng có ngoại hình vô cùng xuất sắc. Vì không cam tâm người khác có ngoại hình nổi bật hơn mình nên Sakura Somi tìm mọi cách để thả thính Tsukasa với mục đích khiến hắn phải say mê mình rồi bỏ mặt hắn. Sau nhiều lần thực hiện chiêu trò không thành công, Sakura quyết định khóa môi chàng trai lạnh lùng để câu dẫn hắn. Nhưng sự thật không ngờ là chính lúc này anh chàng mới biết được tình cảm thực sự của bản thân đối với đối phương và nhận ra Tsukasa cũng không hề vô tình với mình như vẻ ngoài mà hắn đang thể hiện. Những bộ truyện tranh này hứa hẹn sẽ mang đến cho bạn những trải nghiệm cảm xúc thú vị và đầy mới mẻ về một thế giới tình yêu không chỉ nằm trong biên giới giữa nam và nữ như trước nữa. Đừng quên nhấn đăng ký và theo dõi Cách Tim ở những video đam mỹ sớm nhất nhé.